Không có gì tồn tại ngoài bạn triết lý của chủ nghĩa duy ngã. Nhà triết học đạo giáo cổ đại Trang Tử đã từng mơ thấy mình là một con bướm. Ông cảm thấy tự do khi bay từ bông hoa này sang bông hoa khác, làm những việc mà một con bướm thường làm. Ông không hề nghi ngờ mình là một con bướm và quên mất mình là Trang Tử. Khi tỉnh dậy, ông nhận ra mình chính là Trang Tử đang mơ thấy mình là một con bướm. Nhưng sau đó, ông bắt đầu tự hỏi liệu tiền đề của mình có đúng không? Liệu ông có thực sự là Trang Tử mơ thấy mình là một con bướm hay ông là một con bướm mơ thấy mình là Trang Tử? Mặc dù tuyên bố sau có vẻ vô lý, nhưng không có cách nào chắc chắn để chứng minh tính sai lầm của nó. Tất cả những gì chúng ta biết là chúng ta có ý thức, có khả năng nhận thức. Nhưng khi nghĩ về điều đó, chúng ta không có cách nào biết được liệu những gì chúng ta nhận thức có tồn tại bên ngoài tâm trí chúng ta hay không. Chiếc ghế bạn đang ngồi, màn hình bạn đang nhìn chằm chằm, những đám mây trôi trên bầu trời và những người hàng xóm đang dắt chó đi dạo đều có thể chỉ là ảo ảnh. Theo quan điểm của Trang Tử, điều này có vẻ vô lý. Nhưng chúng ta có thể là những chú bướm mơ mình là con người, điều đó có nghĩa là thế giới xung quanh chúng ta là một thế giới trong mơ, còn thế giới thực xoay quanh hoa, phấn hoa và côn trùng. Câu chuyện của Trang Tử cho chúng ta thấy chúng ta có rất ít sự chắc chắn về thế giới bên ngoài. Đồng thời, chúng ta cũng có những quan niệm nhất định về thế giới. Chẳng hạn, chúng ta cho rằng những con người mà ta nhìn thấy cũng giống như ta, đều có một ý thức tương tự. Nhưng liệu chúng ta có thể chứng minh điều đó không? Cho đến nay, điều đó vẫn là không thể, vì chúng ta không thể vượt qua ranh giới ý thức của chính mình, chúng ta không thể bước vào tâm trí của người khác và nhìn thế giới theo góc nhìn của họ, vì vậy chúng ta không thể chắc chắn liệu ý thức của họ có tồn tại hay không. Cái gọi là vấn đề về tâm trí của người khác này tạo thành cơ sở cho một quan điểm triết học mang tên chủ nghĩa duy ngã. Chủ nghĩa duy ngã nói rằng, tôi không có lý do thực sự nào để tin rằng thế giới bên ngoài tôi đang thực sự tồn tại. Tất cả có thể chỉ là ảo ảnh do tâm trí tôi tạo ra. Quan điểm này bị xem là cực đoan, vì nó phủ nhận cả thế giới khách quan và cho rằng chỉ có tôi người đang suy nghĩ, đang cảm nhận là có thật. Nhưng ai biết được, liệu có thể nào mặc dù vũ trụ bao la, hay có vẻ như vậy, chỉ có bạn tồn tại? Video này khám phá triết lý của thuyết duy ngã. Chỉ có bạn tồn tại, triết học duy ngã. Vì cái gì là thật? Làm sao bạn định nghĩa được thật? Nếu bạn đang nói đến những gì bạn có thể chạm vào, ngửi thấy, nếm được và nhìn thấy, thì cái gọi là thật chỉ đơn giản là những tín hiệu điện được não bạn diễn giải. Đây là lời của Morpher, một trong những nhân vật chính trong bộ phim The Matrix, khi anh cho Neo thấy rằng cả cuộc đời mình thực chất chỉ là một thế giới tưởng tượng. Vậy, cái gì mới là thật? Liệu những gì giác quan ta cảm nhận có đúng là bản thân sự vật? Hay chỉ là cảm giác về chúng? Vấn đề trong việc định nghĩa thực tại vì nằm ở chỗ, chúng ta bị giới hạn bởi chính những tri giác của mình. Thế giới mà ta cảm nhận có thể không giống với thế giới như nó là, bởi ta không thể nhìn thế giới vượt ra ngoài các giác quan, ta chỉ thấy những gì giác quan thu nhận được, và tâm trí ta lý giải chúng theo cách riêng của nó. Nhà triết học Immanuel Kant quan tâm đến mối quan hệ giữa khách thể và chủ thể. Ông tự hỏi đối tượng được thể hiện đến mức nào khi chủ thể nhận thức được nó. Ông tuyên bố, những thứ chúng ta nhìn thấy không phải tự thân chúng là những thứ chúng ta nhìn thấy. Chúng ta hoàn toàn không biết các vật thể đó có thể là gì khi đứng riêng lẻ và tách biệt khỏi khả năng tiếp nhận của các giác quan. Chúng ta không biết gì ngoài cách chúng ta cảm nhận chúng. Kết thúc trích dẫn. Vậy, làm sao chúng ta có thể chắc chắn những gì chúng ta thấy là đúng sự thật? Ví dụ, những người sống trong ma trận nhận thức thế giới theo cách tương tự như nhận thức của con người về thế giới thực trong quá khứ. Người khác, giao thông, thức ăn và các hình thức khác quen thuộc với con người. Tuy nhiên, thực tế của ma trận không phải là những hình dạng được các tù nhân nhận dạng mà là những dòng mã màu xanh lá cây mà Neo có thể nhìn thấy khi anh ta giác ngộ. Vì vậy, ma trận là một ảo ảnh, những gì chúng ta thấy về thế giới không gì khác ngoài mã. Trên thực tế, điều này cũng có thể xảy ra. Một lần nữa, như Kant đã đề cập, chúng ta hoàn toàn không biết các đối tượng có thể là gì khi đứng riêng lẻ và tách biệt khỏi khả năng tiếp nhận của các giác quan của chúng ta. Làm sao chúng ta biết được những gì chúng ta nhìn thấy là có thật? Theo giác quan của chúng ta, thế giới có thể có vẻ chân thực, nhưng chúng ta chỉ nhìn nó từ một góc nhìn duy nhất, không có cách nào để biết được bản chất thực sự của thế giới nếu chúng ta không nhập thể vào phía bên kia thế giới bên ngoài và nhìn từ đó. Nhưng nhìn từ góc nhìn của phía bên kia là điều không thể. Chúng ta không thể thoát khỏi quan điểm của mình. Có thể nói rằng chúng ta là tù nhân của tâm trí, bị giới hạn chỉ có thể nhìn môi trường xung quanh qua một cửa sổ duy nhất. Nhưng nếu đúng như vậy, làm sao chúng ta biết được thế giới chúng ta nhìn thấy qua cửa sổ đó là có thật? Sẽ thế nào nếu thực sự không có gì chúng ta nhìn thấy ở đó, vì cửa sổ thực chất là góc nhìn vào tâm trí chúng ta? Hiện hữu là được nhận thức.
Hãy tưởng tượng rằng không có gì tồn tại ngoại trừ tâm trí và nhận thức của chúng. Toàn bộ vũ trụ thực sự không tồn tại ở bên ngoài, vì nó là sản phẩm sáng tạo của người nhận thức. Ý tưởng cho rằng trải nghiệm của chúng ta về thế giới bên ngoài phụ thuộc vào tâm trí người tri giác, và do đó chỉ là những tri giác đơn thuần, đã dẫn đến một triết thuyết gọi là chủ nghĩa duy tâm chủ quan, Subjective Idealism, được phát triển bởi triết gia George Berkeley, người đã phát biểu, câu hỏi giữa những người theo chủ nghĩa duy vật và tôi không phải là liệu mọi vật có tồn tại thực sự bên ngoài tâm trí của người này hay người kia hay không, mà là liệu chúng có tồn tại tuyệt đối, khác biệt với việc được Chúa nhận thức và nằm ngoài mọi tâm trí hay không. Kết thúc trích dẫn. Berkeley đặt câu hỏi về sự tồn tại của bất cứ thứ gì nằm ngoài giác quan của chúng ta. Nếu điều này nghe có vẻ cực đoan, chúng ta có thể tự hỏi, tôi đã từng nhìn thấy bất cứ điều gì nằm ngoài nhận thức của mình chưa? Ví dụ, chúng ta trải nghiệm một bộ sưu tập sách trong tủ quần áo vì chúng ta nhìn thấy chúng. Nhưng làm sao chúng ta có thể chứng minh chúng vẫn còn ở đó nếu chúng ta không nhìn vào chúng? Chúng ta có thể nhờ bạn bè trông chừng khi chúng ta đi vắng. Hoặc chúng ta có thể hướng máy ảnh vào chúng, nhưng trong cả hai trường hợp, những cuốn sách trong tủ vẫn được giám sát. Ai biết được liệu những cuốn sách đó, khi không có ai và không có gì đang theo dõi, sẽ thay đổi hình dạng hay chỉ biến mất? Vì chúng ta không thể trải nghiệm được sự không trải nghiệm, nên chúng ta không bao giờ có thể biết liệu những thứ chúng ta nhận thức có tồn tại theo nghĩa tuyệt đối hay không. Theo những gì chúng ta biết, không có gì tồn tại ngoài tâm trí chúng ta, đó là điều Berkeley tin tưởng. Theo ông, thực tế của thế giới bên ngoài phụ thuộc vào người biết. Ông đề xuất quan điểm của mình bằng cách sử dụng 3 từ tiếng Latin, esse percipi, có nghĩa là tồn tại là được nhận thức. Chỉ có bạn tồn tại. Mặc dù không phải là người theo chủ nghĩa duy ngã, Descartes đã đưa ra một nhận xét cơ bản đối với triết học duy ngã. Ông kết luận rằng sự thật duy nhất mà ông không thể nghi ngờ một cách hợp lý chính là sự tồn tại của chính mình. Do đó, câu nói nổi tiếng của ông, cogito ergo sum, tôi tư duy, vậy nên tôi tồn tại. Sự tồn tại của chính bạn là thứ bạn không thể bỏ qua. Bạn có thể tưởng tượng mình không tồn tại, nhưng thực tế là bạn đang cố gắng đã ngụ ý sự tồn tại của bạn. Nhưng như chúng ta đã thảo luận, chúng ta không thể nói như vậy về thế giới bên ngoài. Vì chúng ta bị giới hạn bởi nhận thức của mình nên thế giới bên ngoài tâm trí chúng ta, có thể là tưởng tượng hoặc hoàn toàn khác so với những gì chúng ta thấy. Một số người tin rằng chúng ta là một phần của thực tế mô phỏng. Và với một số người, chúng ta giống như những chú bướm mơ ước mình là con người. Một số ý tưởng này có thể tranh luận được, một số khác thì vô lý. Nhưng sự đa dạng của các lý thuyết này cho thấy sự thiếu chắc chắn. Mặt khác, nơi mà những ý tưởng này trú ngụ, tâm trí, là thứ chúng ta có thể chắc chắn là tồn tại. Chủ nghĩa duy ngã là một quan điểm triết học bắt nguồn từ chủ nghĩa hoài nghi có thể nảy sinh khi chúng ta suy ngẫm về kết luận của Descartes. Nếu sự tồn tại của chính bạn là điều duy nhất bạn biết chắc chắn, thì điều gì ngăn cản bạn hoài nghi về mọi thứ bên ngoài bạn? Tất cả những gì bạn cảm nhận được có thể chỉ là ảo ảnh, ngay cả với người khác. Hơn nữa, bạn, và chỉ bạn, có thể là thứ duy nhất tồn tại. Nếu bạn tin rằng chỉ có mình bạn tồn tại, bạn là người duy ngã. Với nhiều người, quan điểm duy ngã có thể nghe có vẻ vô lý. Và hầu hết mọi người có lẽ đều đồng ý rằng một người theo thế giới quan duy ngã đã đưa sự hoài nghi của mình về thực tế của thế giới bên ngoài lên mức cực đoan. Vấn đề tâm trí người khác. Không có gì ngạc nhiên khi có những lời chỉ trích chống lại chủ nghĩa duy ngã. Một nỗ lực nổi tiếng nhằm bác bỏ thuyết duy ngã là cái gọi là lập luận từ phép loại suy. Vì bạn biết nội dung trong tâm trí mình, với tư cách là một cá nhân rõ ràng thuộc về loài người qua mọi thuộc tính như đặc điểm cơ thể, phản ứng cảm xúc, cách suy nghĩ, vân vân, nên có thể nói rằng tâm trí của những người khác cũng tương tự như vậy. Từ những quan sát của bạn, có vẻ như bạn chỉ là một trong số nhiều người có ý thức. Hơn nữa, quá trình nuôi dạy và hoạt động của chúng ta phụ thuộc vào bối cảnh xã hội, những người khác nuôi dạy chúng ta ngôn ngữ và trở thành hình mẫu. Có vẻ thật điên rồ khi nghĩ rằng chỉ có mình bạn tồn tại, khi mà cuộc sống có rất nhiều dấu hiệu cho thấy chúng ta không đơn độc. Tuy nhiên, theo quan điểm duy ngã, có một vấn đề ở đây, cái gọi là vấn đề về tâm trí của người khác. Mặc dù mọi người có thể hành xử theo cách tương tự như chúng ta, nhưng không có bằng chứng chắc chắn nào chứng minh tâm trí của họ tồn tại. Miễn là chúng ta không thể vượt qua ranh giới ý thức của chính mình thì không có lý do gì để cho rằng những sinh vật mà chúng ta nhận thức sở hữu tâm trí có ý thức riêng. Vì vậy, theo quan điểm này, việc gán ý thức cho con người cũng hợp lý như việc gán nó cho một chiếc bàn gỗ, vì các đặc tính vật lý như bộ não, hành vi và cảm xúc của con người không phải là bằng chứng chắc chắn về ý thức. Một lần nữa, như Trang Tử đã nhận ra sau giấc mơ về con bướm, chúng ta chỉ có thể chắc chắn về ý thức của chính mình khi chúng ta trực tiếp trải nghiệm nó. Mặc dù có vẻ không có khả năng, nhưng vẫn có nhiều kịch bản khác nhau nếu thuyết duy ngã là đúng,
và bạn thực sự là người duy nhất trên thế giới này thực sự tồn tại. Ví dụ, bạn có thể là một phần của thực tế mô phỏng, trong đó những người bạn quan sát chỉ là các chương trình máy tính hoạt động như con người. Những câu hỏi bạn có thể tự hỏi ở đây là, tại sao mô phỏng này lại tồn tại? Hình ảnh của con người đến từ đâu? Liệu chúng có phải là một loài trong quá khứ không, và tôi có phải là người sống sót duy nhất không? Hay đó chỉ là sự suy nghĩ ngẫu nhiên của tôi? Và vai trò của tôi trong việc này là gì? Một kịch bản khác là bạn là người duy nhất còn sống tham gia vào một thí nghiệm khổng lồ, bạn bị bao quanh bởi những người máy trông giống, nghe, ngửi, cảm nhận và hành động giống con người nhưng không có ý thức. Một lần nữa, bạn có thể hỏi, mục đích của thí nghiệm này là gì? Vai trò của tôi trong đó là gì? Hình ảnh của con người đến từ đâu? Tuy nhiên, một khả năng khác có thể là bạn đang ở trong một giấc mơ nào đó. Trong giấc mơ, bạn không chỉ là người duy nhất tồn tại mà mọi thứ bạn nhìn thấy đều là bạn, tất cả đều là một phần của tâm trí bạn, nghĩa là không có gì tồn tại bên ngoài ý thức của bạn. Toàn bộ vũ trụ xung quanh bạn đều là sản phẩm của trí tưởng tượng của bạn, bao gồm tất cả mọi người. Vì vậy, ai biết được? Một ngày nào đó bạn sẽ thức dậy, theo nghĩa đen hoặc nghĩa bóng, và nhận ra rằng tất cả những trải nghiệm trong cuộc sống của bạn không phải như những gì bạn thấy, và tất cả những người bạn gặp trên đường đời đều là giả tạo hoặc tưởng tượng, trong suốt thời gian bạn ở một mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.